Phân loại sắc thái là một nhiệm vụ xem xét một đoạn văn bản và cho biết liệu ai đó thích hay không thích điều mà họ đang nói đến. Nó là một trong những khối xây dựng quan trọng nhất của NLP và được sử dụng trong nhiều ứng dụng. Một trong những thách thức của phân loại sắc thái là bạn có thể không có một bộ dữ liệu huấn luyện nhắn lớn cho nó. Nhưng với Word Embedding, bạn có thể xây dựng các bộ phân loại sắc thái tốt ngay cả với bộ dữ liệu huấn luyện nhắn kích thước vừa phải. Hãy xem bạn có thể làm điều đó như thế nào. Vậy, đây là một ví dụ về bài toán phân loại sắc thái. Đầu vào X là một đoạn văn bản và đầu ra Y mà họ muốn dự đoán là sắc thái, chẳng hạn như xếp hạng sao của, giả sử, một bài đánh giá nhà hàng. Vì vậy, nếu ai đó nói món tráng miệng rất tuyệt vời, và họ cho nó đánh giá 4 sao, dịch vụ khá chậm, đánh giá 2 sao, tốt cho bữa ăn nhanh nhưng không có gì đặc biệt, đánh giá 3 sao, và đây là một đánh giá khá gay gắt, hoàn toàn thiếu hương vị ngon, dịch vụ tốt, và không gian tốt, đó là đánh giá 1 sao. Vì vậy, nếu bạn có thể huấn luyện một hệ thống ánh xạ từ X hoặc Y dựa trên một tập dữ liệu nhãn như thế này, thì bạn có thể sử dụng nó để theo dõi các bình luận mà mọi người đang nói về có thể là một nhà hàng mà bạn điều hành. Vì vậy, mọi người cũng có thể đăng tin nhắn về nhà hàng của bạn trên phương tiện truyền thông xã hội, trên Twitter hoặc Facebook hoặc Instagram hoặc các hình thức truyền thông xã hội khác. Và nếu bạn có một bộ phân loại sắc thái, họ có thể chỉ cần xem xét một đoạn văn bản và tìm ra sắc thái của người đăng đối với nhà hàng của bạn là tích cực hay tiêu cực như thế nào. Sau đó, cuối cùng bạn có thể theo dõi xem có bất kỳ vấn đề nào không hoặc nhà hàng của bạn đang trở nên tốt hơn hay tồi tệ hơn theo thời gian. Vì vậy, một trong những thách thức của phân loại sắc thái là bạn có thể không có một bộ dữ liệu nhãn khổng lồ. Vì vậy, đối với các tác vụ phân loại sắc thái, bộ dữ liệu huấn luyện có thể ở bất kỳ đâu từ 10.000 đến có thể 100.000 từ sẽ không phải là hiếm, đôi khi thậm chí còn nhỏ hơn 10.000 từ. Và Word Embedding mà bạn có thể lấy có thể giúp bạn thực hiện tốt hơn nhiều trong tác vụ này, đặc biệt khi bạn có một bộ dữ liệu huấn luyện nhỏ. Vì vậy, đây là những gì bạn có thể làm. Chúng ta sẽ xem xét một vài thuật toán khác nhau trong video này. Đây là một mô hình phân loại sắc thái đơn giản. Bạn có thể lấy một câu như Dessert is excellent và tra cứu các từ đó trong từ điển của bạn. Chúng ta sẽ sử dụng từ điển 10.000 từ như thường lệ. Và hãy xây dựng một bộ phân loại để ánh xạ nó tới đầu ra Y rằng đây là 4 sao. Vì vậy, với 4 từ này, như thường lệ, chúng ta có thể lấy 4 từ này và tra cứu vector Quantz. Vì vậy đây 08928 là một vector Quantz nhân với ma trận Embedding E mà bạn có thể học được từ một tập văn bản lớn hơn nhiều. Vì vậy bạn có thể học Embedding từ khoảng 1 tỷ từ hoặc 100 tỷ từ và sử dụng nó để trích xuất vector Embedding cho từ D và sau đó làm tương tự cho Dessert, làm tương tự cho Is và làm tương tự cho Excellent. Và nếu điều này được đào tạo trên một tập dữ liệu rất lớn, như 100 tỷ từ, thì điều này cho phép bạn tiếp nhận nhiều kiến thức, ngay cả từ những từ không thường xuyên, và áp dụng chúng vào vấn đề của bạn, ngay cả những từ không có trong tập dữ liệu huấn luyện được gắn nhãn của bạn. Bây giờ, đây là một cách để xây dựng một bộ phân loại. Đó là bạn có thể lấy các vector này, giả sử đây là các vector 300 chiều, và sau đó bạn có thể chỉ cần cộng hoặc tính trung bình chúng, và tôi chỉ cần đặt một toán từ trung bình lớn hơn ở đây, và bạn có thể sử dụng tổng hoặc trung bình. Và điều này cung cấp cho bạn một vector đặc trưng 300 chiều, mà sau đó bạn chuyển đến một bộ phân loại softmax, sau đó xuất ra Y mũ. Và do đó, softmax có thể xuất ra xác suất của 5 kết quả có thể có từ 1 sao đến 5 sao. Vì vậy, đây sẽ là một softmax trên 5 kết quả có thể có để dự đoán Y là gì. Vì vậy, hãy chú ý rằng bằng cách sử dụng phép toán trung bình ở đây, thuật toán cụ thể này hoạt động đối với các bài đánh giá ngắn hoặc dài, bởi vì ngay cả khi đó là một bài đánh giá dài 100 từ, bạn có thể chỉ cần cộng hoặc tính trung bình tất cả các vector đặc trưng cho tất cả 100 từ, và điều đó cung cấp cho bạn một biểu diễn đặc trưng 300 chiều, mà sau đó bạn có thể chuyển vào bộ phân loại softmax của mình. Vì vậy, thuật toán này sẽ hoạt động khá tốt, và những gì nó làm là nó thực sự tính trung bình ý nghĩa của tất cả các từ, hoặc tổng ý nghĩa của tất cả các từ trong ví dụ của bạn, và điều này sẽ không hoạt động quá tệ. Vì vậy, một trong những vấn đề với thuật toán này là nó bỏ qua thứ tự từ. Cụ thể, đây là một đánh giá rất tiêu cực, hoàn toàn thiếu hương vị ngon, dịch vụ tốt và không gian tốt, nhưng từ good xuất hiện rất nhiều.
Nó nói, wow, tốt. Vì vậy, nếu bạn sử dụng một thuật toán như thế này, bỏ qua thứ tự từ, và chỉ tính tổng hoặc trung bình tất cả các embedding cho các từ khác nhau, thì cuối cùng bạn sẽ có rất nhiều biểu diễn của từ good trong vector đặc trưng cuối cùng của bạn. Và bộ phân loại của bạn có thể sẽ nghĩ rằng đây là một đánh giá tốt mặc dù đây thực sự là một đánh giá rất gay gắt. Đây là đánh giá 1 sao. Vậy, đây là một mô hình phức tạp hơn. Đó là thay vì chỉ cộng tất cả word embedding của bạn, bạn có thể thay vào đó sử dụng một LNN để phân loại sắc thái. Vậy, đây là những gì bạn có thể làm. Bạn có thể lấy bài đánh giá đó, completely lacking in good taste, good service, and good ambience, và tìm cho mỗi từ trong số chúng vector quân H. Và vì vậy, tôi sẽ bỏ qua biểu diễn vector quân H, nhưng hãy lấy các vector quân H, nhân nó với ma trận embedding E như thường lệ, thì điều này cung cấp cho bạn các vector embedding. Và sau đó bạn có thể đưa những vector này vào một LNN. Và công việc của LNN là sau đó tính toán một biểu diễn ở bước thời gian cuối cùng cho phép bạn dự đoán y mũ. Đây là một ví dụ về kiến trúc LNN nhiều đến 1 mà chúng ta đã thấy trong tuần trước. Và với một thuật toán như thế này, nó sẽ tốt hơn nhiều trong việc xem xét chuỗi từ và nhận ra rằng những thứ thiếu hương vị ngon là một đánh giá tiêu cực và không tốt là một đánh giá tiêu cực. Không giống như thuật toán trước đó, chỉ cần tổng hợp mọi thứ lại với nhau thành một mớ vector từ lớn và không nhận ra rằng not good có ý nghĩa rất khác so với từ good hoặc lacking in good taste v.v. Và vì vậy, nếu bạn đào tạo thuật toán này, bạn sẽ kết thúc với một thuật toán phân loại sắc thái khá tốt. Và bởi vì word embedding của bạn có thể được đào tạo từ một tập dữ liệu lớn hơn nhiều, điều này sẽ làm tốt hơn việc khái quát hóa, có thể ngay cả đối với các từ mới chưa từng thấy trong tập dữ liệu huấn luyện của bạn. Chẳng hạn như nếu ai đó hoàn toàn thiếu hương vị ngon, dịch vụ tốt và không gian tốt hoặc một cái gì đó tương tự, thì ngay cả khi từ absent không có trong tập dữ liệu huấn luyện nhãn của bạn, nếu nó có trong tập văn bản 1 tỷ hoặc 100 tỷ từ được sử dụng để đào tạo word embedding, nó vẫn có thể hiểu đúng điều này và khái quát hóa tốt hơn nhiều ngay cả đối với các từ có trong tập dữ liệu huấn luyện được sử dụng để đào tạo word embedding. Nhưng không nhất thiết phải có trong tập dữ liệu huấn luyện nhãn mà bạn có cho cụ thể bài toán phân loại sắc thái. Vậy là xong phần phân loại sắc thái. Tôi hy vọng điều này mang lại cho bạn cảm giác về cách một khi bạn đã học hoặc tải xuống từ trực tuyến một word embedding. Điều này cho phép bạn xây dựng khá nhanh chóng các hệ thống NLP khá hiệu quả.